Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series tự do bên trong. Series tự do bên trong được xây dựng dựa trên những bài giảng của Sogyal Rinpoche, Lạt Ma Tây Tạng, bậc thầy Phật Pháp, người dành cả đời để giúp con người hiện đại hiểu lại chính mình. Trong những chia sẻ rất đội và gần gũi, ông không nói về Phật Pháp như một hệ thống niềm tin, mà như một con đường quay về nội tâm, nơi mọi người có thể tìm thấy sự an ổn từ và hạnh phúc bền vững. Series này không dạy cách trở thành ai khác, mà mời gọi người xem nhìn lại cách mình đang sống, đang tìm hạnh phúc và đang đối diện với khổ đau như thế nào. Tập 1. Con người sinh ra để làm gì? Trong một buổi nói chuyện dài và rất đội, Sogyal Rinpoche, một vị Lama, bậc thầy tâm linh Tây Tạng, tác giả của nhiều tác phẩm nổi tiếng về Phật Pháp, từng mở đầu bằng một câu tượng trùng rất đơn giản. Mục đích chính của đời người, có thể gọi là trái tim của kiếp làm người, là được hạnh phúc, không phải giác ngộ, không phải tu hành, cũng không phải trở thành một con người hoàn hảo. Trước tất cả những điều đó, con người chỉ có một mong muốn rất chung, được hạnh phúc và tránh khổ đau. Điều thú vị là, theo Sogyal Rinpoche, mong muốn ấy không sai, thậm chí hoàn toàn chính đáng. Ai cũng có quyền tìm hạnh phúc. Ngay cả những người bước vào con đường tâm linh, đi theo Phật Pháp hay bất kỳ con đường tu tập nào sâu xa mà nói, cũng vẫn đang đi tìm hạnh phúc. Chỉ là họ gọi nó bằng một cái tên khác. Trong Phật Pháp, trạng thái hạnh phúc trọn vẹn đó được gọi là giác ngộ, tức là tự do hoàn toàn khỏi khổ đau và có một niềm an vui bền vững, không lệ thuộc vào hoàn cảnh. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ này. Rất nhiều người nghe đến giác ngộ liền nghĩ, chuyện đó không dành cho mình. Họ cho rằng đó là việc của các bậc tu hành, của những người sống trong chùa, trên núi, hay ở một thế giới nào đó rất xa đời sống thường ngày. Còn mình thì chỉ cần một cuộc sống thực tế hơn, đủ tiền, đủ an ổn, đủ yêu thương. Sogyal Rinpoche lại nói một điều ngược hẳn. Thật ra, không có gì thực tế hơn việc đi tìm giác ngộ. Bởi vì, theo ông, chừng nào con người chưa chạm tới hạnh phúc bền vững, thì mỗi niềm vui đang có đều chỉ là tạm thời. Nó đến rồi đi, nó phụ thuộc vào điều kiện, và nó có thể biến mất bất cứ lúc nào. Câu hỏi được đặt ra là, nếu hạnh phúc bền vững là điều ai cũng muốn, vì sao đa số con người vẫn thấy mình khổ? Sogyal Rinpoche không trả lời bằng lý thuyết, mà bằng một sự quan sát rất thẳng thắn về đời sống. Ông nói rằng, hạnh phúc thực sự không nằm ở bên ngoài. Nó không nằm trong tiền bạc, địa vị, mối quan hệ hay hình ảnh mà con người xây dựng về chính mình. Tất cả những thứ đó có thể mang lại cảm giác dễ chịu, nhưng không thể mang lại sự an ổn lâu dài. Sự thật là, mọi thứ đều đã có sẵn trong chúng ta. Hạnh phúc ở ngay trong chúng ta. Thế nhưng, nghịch lý ở đây là, con người lại không ngừng tìm kiếm chính mình ở bên ngoài. Sogyal Rinpoche dẫn lại lời của Patrul Rinpoche, một bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, với một hình ảnh rất đặc giá. Giống như giữ con voi ở nhà, nhưng lại đi tìm dấu chân của nó trong rừng. Con voi đã ở đó rồi, nhưng con người lại mai mít đi tìm dấu vết của nó ở một nơi khác. Hạnh phúc đã có sẵn bên trong, nhưng con người lại tin rằng nó nằm ở đâu đó ngoài kia. Và chính cách tìm kiếm vụng về ấy lại trở thành nguồn gốc của khổ đau. Theo Sogyal Rinpoche, có một nghịch lý rất lớn trong đời sống con người. Càng khao khát hạnh phúc, người ta lại càng dễ rơi vào bất an. Bởi vì phần lớn mọi hành động trong đời đều được vận hành bởi hai thứ: hy vọng và sợ hãi. Hy vọng rằng mình sẽ được hạnh phúc, sợ hãi rằng mình sẽ khổ đau. Ông đặt câu hỏi rất trực diện. Có bao giờ bạn để ý rằng gần như mọi việc ta làm đều xoay quanh hy vọng và sợ hãi không? Hy vọng được yêu thương và sợ bị bỏ rơi. Hy vọng được công nhận và sợ bị xem thường. Hy vọng có được và sợ mất đi.
Trong Phật Pháp, trạng thái này được gọi là 8 mọi bận tâm thế gian. 8 dòng lo âu âm thầm chi phối đời sống con người. Nhưng Sogyal Rinpoche không nói điều đó theo kiểu học thuật. Ông nói rất đội. Con người quá bám vào hạnh phúc của mình và quá sợ hãi bất kỳ khả năng nào có thể làm mình khổ. Chính sự bám chấp và chống cự đó khiến tâm luôn căng thẳng. Ông kể rằng, ngay cả khi bước trên con đường tu tập, ông cũng từng bị hy vọng và sợ hãi quấy nhiễu. Hy vọng được thấy công nhận, sợ bị thấy bỏ quên. Hy vọng hiểu nhanh, sợ mình kém cỏi. Và ông thừa nhận một cách rất người. Điều đó thật mệt mỏi. Bởi vì khi sống trong hy vọng và sợ hãi, con người không bao giờ thấy đủ. Lúc nào cũng có cảm giác thiếu, lúc nào cũng thấy bất an. Một điều rất đáng suy ngẫm mà Sogyal Rinpoche chỉ ra là ngay cả khi hoàn cảnh bên ngoài không tệ, con người vẫn cảm thấy nghèo nàn bên trong. Có đủ ăn, đủ mặc, thậm chí đủ đầy, nhưng trong lòng luôn có cảm giác thiếu một thứ gì đó không gọi tên được. Và thế là người ta nghĩ, nếu có thêm một chút tiền nữa, nếu có một mối quan hệ khác, nếu được công nhận nhiều hơn, thì mình sẽ hạnh phúc. Nhưng rồi khi có được, cảm giác thiếu ấy vẫn còn nguyên. Theo Sogyal Rinpoche, đó là vì con người đang cố xây dựng hạnh phúc trên những điều kiện không bao giờ ổn định. Và vì thế, hạnh phúc ấy không thể bền. Ông nhắc lại lời của Ngài Long Thọ Nagarjuna, một bậc luận sư vĩ đại của Phật Pháp. Không có kho báu nào lớn bằng sự biệt đủ. Không có khổ đau nào lớn bằng lo âu. Con người khổ không hẳn vì thiếu, mà vì không bao giờ thấy đủ. Tập đầu tiên của hành trình tự do bên trong dừng lại ở đây, không phải để đưa ra lời khuyên, mà để đặt ra một câu hỏi rất căn bản. Có phải ta khổ không phải vì cuộc đời quá tệ, mà vì ta đang tìm hạnh phúc sai cho? Nếu đúng như vậy, thì có lẽ vấn đề không nằm ở việc phải có thêm điều gì, mà là cần nhìn lại cách ta đang đi tìm hạnh phúc. Và đó cũng chính là nơi mà tập tiếp theo sẽ bắt đầu. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.